Hàn Tuyết tuổi 43, cuộc sống kín tiếng bên chồng hơn 18 tuổi và con gái tài năng. Dạo gần đây, người ta bắt đầu nhắc nhiều hơn đến cuộc sống hiện tại của Hàn Tuyết. 43 tuổi rồi, nghe con số thì thấy cũng bình thường thôi, nhưng nhìn cô ấy lại không giống kiểu 43 mà mọi người hay tưởng tượng. Hàn Tuyết vốn dĩ chưa bao giờ là người ồn ào trong giới giải trí. Cô kiểu lặng lẽ, kín đáo, nhưng vẫn luôn có sức hút riêng, không cần xuất hiện dày đặc, cũng không cần tạo scandal, vậy mà vẫn có chỗ đứng rất riêng. Bây giờ nhìn lại, cái vẻ ngây thơ ngày trước gần như không còn nữa, thay vào đó là sự chín chắn, điềm tĩnh. Kiểu phụ nữ đã trải qua đủ thứ, nên ánh mắt cũng khác. Chuyện tình cảm của cô thì trước giờ vẫn kín như bưng. Nếu không có những thông tin được hé lộ gần đây, chắc nhiều người vẫn không rõ. Chồng cô là Vạn Sơn, hơn cô tới 18 tuổi, hiện đã 61, không phải người trong showbiz. Ngược lại, ông ấy là doanh nhân, kiểu rất có thế lực trong ngành truyền thông. Nghe qua thì cũng đủ hiểu đây không phải một người bình thường. Hai người gặp nhau từ năm 2006, trong một sự kiện nào đó. Khoảng cách tuổi tác khá lớn, nên lúc đầu chắc cũng khiến người ngoài tò mò. Nhưng rồi họ vẫn đến với nhau, không ồn ào, không phô trương. Kết hôn, sống cùng nhau hơn chục năm. Và điều lạ là gần như không có tin đồn gì tiêu cực. Trong showbiz, chuyện này không phải dễ. Có lẽ một phần vì cách Hàn Tuyết chọn sống. Cô giữ đời tư rất kỹ, không phải kiểu né tránh cực đoan, mà là biết dừng đúng lúc. Nghe nói điều này cũng liên quan đến gia đình cô, một gia đình có nền tảng quân nhân, kỷ luật, kín đáo. Lớn lên trong môi trường như vậy, việc cô không thích phô bày cuộc sống cá nhân cũng dễ hiểu. Vạn Sơn thì lại khá tinh tế theo một cách khác, không xuất hiện nhiều, nhưng những gì người ta nghe được đều khá dịu. Ông từng viết nhạc cho cô, tặng những thiết kế riêng, những chi tiết nhỏ thôi, nhưng đủ để thấy mối quan hệ này không chỉ là danh nghĩa. Hai người có một cô con gái, năm nay 14 tuổi, và có lẽ đây mới là điều khiến Hàn Tuyết tự hào nhất. Có một đoạn video được chia sẻ, Hàn Tuyết ngồi dưới khán phòng xem con gái biểu diễn piano, không ồn ào, không khoa trương, chỉ là một người mẹ ngồi lặng lẽ nhìn con mình trên sân khấu. Cô bé mặc váy đơn giản, chơi đàn rất tự tin, nhìn cách cô bé ngồi, cách đặt tay, rồi cả thần thái có cái gì đó rất ra dáng, không chỉ là biết chơi đàn, mà còn là sự giáo dục, cách lớn lên. Nghe thì có vẻ hơi lý tưởng hóa, nhưng nhìn vào lại thấy khá thật. Hàn Tuyết dường như chưa từng vắng mặt trong quá trình trưởng thành của con. Dù công việc vẫn đều đặn, cô không khoe quá nhiều về con gái, gần như giữ kín. Nhưng mỗi lần nhắc đến, ánh mắt và nụ cười của cô không giấu được, kiểu tự hào rất tự nhiên, không cần nói nhiều. Còn về sự nghiệp, cô vẫn hoạt động đều. Gần đây đang chuẩn bị diễn sân khấu ở nhà hát Majestic Thượng Hải, vào vai trong vở Tôi và Chính Tôi. Nghe tên thôi đã thấy hơi nội tâm rồi. Vai diễn này cũng được nói là khá nặng về cảm xúc, cần cả diễn xuất lẫn giọng hát, một kiểu thử thách khác, không phải ai cũng chọn ở giai đoạn này. Ngoài ra, cô vẫn đóng phim, tham gia show, thỉnh thoảng livestream, không quá dày, nhưng đủ để khán giả nhớ đến. Và điều thú vị là cô gần như không thay đổi nhiều về ngoại hình, vẫn gọn gàng, da dẻ ổn, phong thái nhẹ nhàng, không phải kiểu cố giữ tuổi xuân, mà là chăm sóc bản thân một cách đều đặn. Có người từng hỏi, vì sao cô lại chọn một người hơn mình 18 tuổi? Nghe thì đúng là chênh lệch lớn thật, nhưng nhìn vào cách họ sống với nhau bây giờ, câu trả lời có lẽ không còn quá quan trọng nữa. Đôi khi, hợp nhau không nằm ở tuổi tác, mà là ở cách hai người hiểu và giữ nhau như thế nào. Giờ thì Hàn Tuyết có một cuộc sống khá trọn vẹn, công việc ổn định, gia đình yên ấm, con gái lớn lên tốt. Cô vẫn giữ được khoảng cách với sự ồn ào của showbiz, sống chậm lại một chút, nhưng không hề tụt lại phía sau. Kiểu người như vậy không quá nổi bật theo cách ồn ào, nhưng lại khiến người ta nhớ rất lâu.